Chưa. Nơ có gì nữa. Em ăn cà phê. Nếu cà phê thì muốn không hồng. À, có gì nữa. Vô đây thầy. Đi cho nó ăn. Không ăn là gì đâu.
đi ra bụng á. Rồi. Hả? Rồi hết rồi. Ngon à. Dạ. Cái gì con? Chơi. Chơi. Ừ. Hai bộ. Trời ơi, quay lên chắc cháy màn hình quá. Quay lên cháy màn hình chết luôn đó. Chừa là cái gì? Đó. Đúng. Nào các chị nè. Ớt nước màu ít ít thôi Hạnh. Ừ. Đen Bữa cái bữa đó ớt đen quá. Cái đó mình nằm giặt rồi. Cửa gì vậy? Ổng làm bên YouTube á. Ừ. Miếng thôi, đen quá đen. Ổng đi quay YouTube mơ chiều mày hát tao ngồi hái nhổ rau cải. Nước màu này là có em thắng là đen quá. Anh Hân đi làm cái gì? Anh Hân đi làm cái gì rồi? Tháng gì mà xí ăn này? Ra mới được. Ông kìa, ông còn đúng tiền đúng ra nữa đó nghe. Phải hết tiền nữa cho. Phải hết tiền nữa cho 12.000. Ừ, 40 triệu. Tao mở cái tài khoản rồi mà giờ máy yếu quá không đăng nhập vô được. Máy yếu, cái máy của mẹ không làm được, cái máy quá yếu rồi, máy hư rồi. Nó nói giờ nó mở sẵn rồi đó, giờ chỉ mà đi mua điện thoại mới về là đăng nhập vô là xài rồi. Mô tô mua gì đó tao cũng nhớ. Mua bi gì đó. Mô tô. Tài khoản là có mô tô luôn đó chịu rồi.
Tiền đâu dư, mình không có dư. Tính ra phí dữ luôn á. Tính ra phí dữ luôn á chưa. Đi mua chiếc xe vừa trả hết, vừa trả xong góp cái đậu đó bỏ ra. Cãi ra không, tao kia mua chiếc cùi bắp chạy đỏ đi, không chịu. Tao kia mua chiếc cùi bắp chạy đỏ đi, coi để coi có khám tuyển nghĩa vụ không, để trúng tuyển rồi bỏ xe nhà về đâu chân rồi thấy không? Tao nói có sai đâu. Để gì khóc nổi. Để nằm đó 24 tháng trời để đi thôi, tiền bây giờ không xài thì tiền nó nhắc đi. Để ta đi về cái đi làm cái ta mua sao vậy mà. Nếu ta mua đỏ chiếc 2-3 triệu ta chạy, ta mua chiếc 2-3 triệu ta chạy đi về cái tao bán một bóng luôn cái rồi. Thì đi xe không? Để giờ đi làm, để giờ đi làm cái đậu chiếc xe đó. Mày đi mà mày đi miễn sách điện thoại theo chứ nói gì? Cho nó chơi sách theo nhưng mà từng xài được của chủ nhật. Còn ngày thường nó giữ. Coi em đi ấy. Sách theo đặng điện về nhà rồi chứ. Thì ai cũng vậy chân á. Đi 3 tháng đầu là nó đâu cho xài điện thoại đâu. Nó cho buổi chủ nhật nó đưa lại cho xài còn mà. Rồi ra 3 tháng quân trường rồi nó mới cho mình sử dụng điện thoại. Mấy hồi 3 tháng có 90 ngày lát quá lát rồi có mấy ngày hết tháng rồi. Vậy chứ mày đây quay hồi nào mày đi mà năm nay cũng 2-3 năm rồi đấy chứ bộ. Hồi đâu. Vậy chứ lắc có mấy hồi đâu ra có cái giấy xuất ngủ được rồi sau này cùng được mận này kia rồi. Giờ giỏi nhất là cái nghỉ luôn. Tiếc thì hiện giờ con đang làm chậm là con chạy nước cho ông đâu gần cả chục cái nhà hàng rồi. Tại nghĩa vụ nhiệm vụ phải làm gì đâu có bỏ được. Thì đó ông cũng nói mà. Còn bà chủ bà nói mày nhỏ xíu con mà không bắt mày đi được mà bắt lại luôn. Vậy cái sức khỏe rồi đủ thì đi bắt đi thôi chứ. Bây giờ không đi thì lo cả chục triệu rồi qua năm cũng phải lo nữa. Lo năm Vợ đi đặng không bắt mà không chịu. Lo năm nào cũng phải lo cả chục ngoài triệu đó chứ phải ít đâu rồi thôi đi đại đi về có này về sau này có số cái giấy xuất ngủ cũng có cái tương lai nữa. Được cái giấy xuất ngủ rồi mày về mày đi ví dụ như mày đi làm gì có cái giấy xuất ngủ thì cũng được ưu tiên hơn nữa. Vô duyên mày. Tự nhiên cái bắt tao à. Bắt con năm cà phê chạy ra nó thấy đã. Hai tuần nữa là có ít rồi đó. Đi vô cái mặt nó mụn dữ thằng vậy hả? Cái mặt bây giờ nó bụng thâm luôn rồi thấy ớn rồi. Có bị sida lộ ra không nghe không? Tao nghi lắm nghe à. Bữa hổm về bún chứ rồi bữa nay vậy đó. Ủi quá. Nè. Mặt nó bụng cả. Cả này gần về ủi có đen không? Ủi dữ lắm rồi. Nó mũi mà mặt nó bụng.
mặt phát con vợ người. Anh có coi cái tóc mà bà Phương xứ Dượng bà. Hai đứa mày đi số rồi. Vậy mà cuối cùng giờ hai đứa dính hết trơn, người ta không dính. Con của cậu Bảy Ngoan đồ cũng đi khám đợt đầu đó mà có dính đâu, rồi giờ tới mày con không chết luôn, con không có dính đâu, con không ta đậu đại học rồi ta đi làm ra ngành rồi đó, để gì cho mày ngủ với gạch thôi chứ đâu cho lên giường ngủ đâu. Chết rồi, cái này đậm rồi. Cưng ơi, cái này đậm rồi Cưng ơi. Chuyến này mà có về chắc con sao ta? Qua Tết hả? 16, 17. Cỡ đó nó xin nghỉ được rồi đó. Cỡ 16, 17 nó xin nghỉ được rồi. Thoải mái rồi. Quá Tết mà. Nó chơi nhà bữa mới về chứ. Đây là lúc về á, lúc thằng về nhà bên này nè, về kia bên nước một á, con sẽ chạy lên con nước chơi tầm 3 ngày về. Chừng nào nó về đó thì bà nó chơi 2-3 ngày gì rồi về đây thì chắc anh bữa nữa nó mới đưa giấy thì biết quyết định mà phải chừng 10 bữa nữa nó đưa giấy là mới biết xác định là ngày nào đi. Con cũng cho ba chơi với mẹ, nó cái trời nó bột nó mẹ người ta à. Vậy với ai cấm? Thì ở bển chơi. Con chơi. Đi gạch giá chơi cho bé, nghe nói vui lắm á. Chơi 2-3 ngày gì đó rồi về anh đây chứ ai không cho ở. Rồi mày đi thì nó cũng ở nhà với mẹ nó chứ đâu không lẽ nó ở tao. Ủa bọn nó nghỉ luôn hả chứ bà? Ở đâu nó còn làm nữa. Ở trong tao mà không có mày nó chịu hả? Nghĩ sao vậy? Không lẽ ở Còn lai gai. Nếu mà về còn lai gai. Giờ đang chín nè. Nó đói bộ á. Trời ơi. Ở đây 200.000 nó mua một đống. Đài đây ký. Đài 9 ký có 20.000 bạc nha. Rồi ở đây tao 40.000 ký. Xài chín 20.000 ký, dưa hấu 10.000 ký. 200.000 nó mua một đống. Bển cái gì? Bởi vậy bển cái gì cũng mắc hết trơn. Không, cha mày hái vợ nó mềm nhũng rồi có mận gì nổi đâu mà nhắc. Mận lặt vặt nhà với nhắc vòng vòng sang nhà đó chứ đâu đi xa đâu. Giờ cả không giờ. Thôi rồi, mấy chú thì cắt nhánh hết trơn, còn đâu nữa mà tương lá. Còn đâu nữa, còn có một cây đó, bữa mùng 10 mới tưới. Nay mới mùng 2, mùng 3 về. Cô cái chảo cái thằng ơi. 4-5 ngày nữa mẹ đóng gặp nhà. Sẽ quay đâu rồi Tết rồi cái qua Tết đẹp xẹt cái là bắt đầu mày đi thì mày tao đưa mày tiễn quân cho mày xong rồi thì mẹ cũng đi làm luôn. Nó qua là không có đưa rồi không nó về anh nói chứ ngày con lên xe nó ngủ luôn rồi đâu có đưa được đâu. Còn không thì nó qua rồi phải đưa nó về trước rồi bên đây mày đi xuống ngủ thôi á. Chứ còn nói mà đi
đi qua nó tiễn mày đi xuất ngủ rồi nó đâu mày sao mày đưa nó về được? Không nó đi chơi nè sao chứ sao được được đâu cho thì lúc mày đi ra mãi rồi nó đâu cho mày về nó đâu mà tìm khách. Cách nào giờ chỉ đi xe ôm nữa chứ làm cách nào? Đi ra ngoài là đi luôn, nó đưa lên xe đi luôn á. Trời tiền nó bao mày kể 40 triệu à? Lần cũng 40 triệu bạc cái lần đó mà gần. Lúc đó lúc tiền mày đi nè, tiền Phát đi rồi tiền mẹ đi nữa nó chục 10 triệu đó. Đi cái chục 10 triệu giờ tao khô máu rồi như này. Phát nó về được có nhiêu tiền rồi nó còn ăn Tết lòng vòng rồi nó tiền nó đi nó là sạch luôn rồi. Đi hôm qua Tết rồi nó đi đó. Là nó hỏi xin nó ở lại tại vì đi nghĩa vụ rồi nó mới lên sao nó không biết sao xin được không. Nó nói viết đơn nó xin về ở nhà đỡ tiễn cho mày xong rồi nó mới đi. Nó nói về cũng sẽ đưa số điện thoại cho mẹ. Mẹ đi mẹ đều về xong rồi có lên thăm con nó đi để nó hay nha. Để chứ đi. Thì nó cho mà chừng nào cái số điện thoại của mẹ là cái người mà quản lý con là người ta có cần cái gì á người ta điện cho mẹ. Ví dụ như tới ngày ta tới ví dụ như 2 tháng 3 tháng ta cho. Cái anh chị lấy sổ học bài nè để hồi muốn cắn. Rồi Tắt cái điện thoại ơi. tắt liền rồi con. Đút. Trong mấy cái chảo bự á Đút. cho nó có nước. Hả? Rửa cái chảo mà đựng vịt nãy nó đổ qua chảo đó thôi cho gọng cho nó có nước không chúng dây. Alo, Ai? cha con đi phát cỏ Nó trai em đi phát cỏ rồi chứ con vậy. Đánh trai. Mấy cha đi làm mà không có nhà. ra đi làm này. Em đi bắt cỏ rồi. Em nói chưa? Đó lên cho bà. Để Không có ra một bợ chứ hơi khó ổn. Trắng nhiều quá là có từ nèo 10.000. Bự không? Nhỏ. Bà đi ra ngoài nó bán bông không vậy? ủa